Rồi, hai xin chào bạn mình đã chọn ha. Các bạn đang xem cái khung cảnh cực kỳ là đẹp ở trong cái hồ cá mini của mình. Rồi, đây là cái lô cá coi mini mình mới vừa về ngày hôm nay ha các bạn. Thì đây là cái dòng cá coi mà rất là nhiều các bạn mong chờ, đặc biệt là các bạn sinh viên, học sinh ha các bạn nhỏ tuổi rất là thích cái dòng cá này. Đây là dòng cá coi mini, kích thước nó tầm cỡ khoảng 7-8 cm ha các bạn. 1 kg như thế này sẽ là 100 con. Từ 80 cho đến 100 con, rất là nhiều luôn. Và 1 kg như thế này sẽ là 65 tờ vé số cho 1 kg. Mình nhắc lại ha, 65 tờ vé số cho 1 kg, 1 kg được từ 80 cho đến 100 con. Kích thước của các em nó sẽ là tầm cỡ khoảng 7-8 cm. Cá rất là nhiều màu luôn các bạn. Đặc biệt, chỉ có bên mình mới có cái dòng Showa Siro thôi các bạn. Nhận là những em Siro nè, trắng đen nè, những em Showa trắng đỏ đen và những em cọp vàng đen, cam đen ha các bạn. Ngoài ra thì sẽ có những em trắng đỏ. Cá rất là đẹp luôn. Thì rất là lâu mình mới về được những cái lô cá mini chất lượng như thế này ha các bạn. Cá mini bên mình là những dòng cá tuyển chọn rồi, cho nên các bạn có thể nhìn thấy được cái màu sắc của nó rất là rõ rệt, rất là đẹp, chứ nó không có lem nhem như những cái dòng cá ở những chỗ khác ha. 65 tờ vé số cho 1 kg, 1 kg được từ 80 cho đến 100 con và cá bên mình giao tất cả các tỉnh thành luôn. Và đây là cái khung cảnh mình đang quay ở trong cái tăng của mình, đặt cái máy quay ở dưới nước cho các bạn có thể nhìn rõ được cái con cá nó khỏe và nó bơi lội như thế nào ha. Rồi, bạn nào yêu thích dòng cá coi mini như thế này thì nhanh tay liên hệ với mình theo cái số ở trên cái avatar góc bên tay phải của màn hình nha. Rất là đẹp luôn, mình đảm bảo với các bạn là rất là đẹp, đặc biệt là có những em cá coi Chago Girin. Girin là những cái em mà lấp lánh đó các bạn, Chago Girin dẫn đàn rất là tuyệt vời luôn. Các bạn có thể thấy được rất là nhiều chủng loại. Rồi, yêu thích dòng cá coi mini như thế này thì nhanh tay nhắn cho mình. Và cái dòng này mình chỉ cân ký, bán ký cho các bạn thôi, mình không bán con nha. Cảm ơn các bạn.